suka việc. Xin chào các bạn, anh là Rhino của Handi Works Channel. Video này anh sẽ hướng dẫn các bạn làm một chú Pokemon Pikachu. Các bạn hãy theo dõi anh và cùng lấy đất nặn và làm theo anh nhé. Pikachu khá là dễ làm bởi vì là chủ yếu toàn là màu vàng, nên biết đâu các bạn khéo tay hơn thì có thể làm đẹp hơn anh nhiều đấy. Một hai. Ôi, đây không phải cửa nhà của em đâu Pikachu. Tập tiếp theo anh Rhino sẽ làm cho em một căn nhà thật đẹp Pikachu ạ. Các bạn cũng hãy đón xem căn nhà của Pikachu trong video tới của Handi Works nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.